Hello mọi người, chào mừng các bạn đã đến với một video mới của Pocket Slam. Và hôm nay thì mình sẽ có một cái bưu phẩm mà mình đã mua được ở Lityland trong cái đợt restock vừa rồi của Lityland là Neon Night. Thì khi mà mình xem cái video restock của Lityland thì mình thấy rất là những cái slime nó rất là đẹp, cho nên là mình đã đặt hàng ngay 3 mẫu như trong video clip bạn có thể thấy. Ở cái khúc đầu này thì các bạn thông cảm cho mình nha, bởi vì cái đèn nó cứ chớp như nó bị lỏng á, cho nên khúc sau thì mình đã chỉnh lại rồi. Đó, các bạn có thể thấy là mình đã mua được 3 mẫu như trong video như thế này. Nhìn mới đầu mở ra thì nhìn rất là đẹp luôn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu review từng hũ nha. Mẫu đầu tiên thì hình như đây là một cái mẫu chủ đạo của cái đợt restock này, tên là Neon Night luôn. Khi mà mở ra thì wow, cái màu rất là đẹp nha các bạn. Trong video restock của Lityland thì hình như là nó có 2 tầng, nhưng mà khi mà mình nhận được thì nó cũng hơi mix lại, nhưng mà nó vẫn có hai cái sắc thái là xanh và tím rất là đẹp luôn. Và cái tiếng poke thì thật sự là nó đã lắm luôn á, đã kinh khủng. Cái chất này thì nó là một nửa là slime trong và một nửa là jelly slime thì phải. Nhưng mà khi mà mình trộn lại thì nó không có cái cảm giác của jelly slime cho lắm. Nhưng mà nó cũng lạ lạ đó. Nó cũng hơi lai lai. Và thật sự thì cái màu của em này cực kỳ đẹp luôn. Mình rất là thích cái màu của em này. Và em này có một cái mùi khá là thơm. Nó giống như là mùi trà hoa quả vậy đó. Và chất clear của Lityland thì rất là đặc luôn. Và chúng ta sẽ qua cái mẫu tiếp theo. Mẫu này có tên là Neon Pool, có nghĩa là bể bơi màu neon á. Ở trên mặt á, nó sẽ có kèm theo những cái hạt này là hạt nở. Và theo như hướng dẫn của các bạn ấy là khi mà mình chơi cái slime này nó chảy ra thì mình sẽ cho hạt nở vào để cho nó hút bớt nước và cái slime nó sẽ đặc trở lại. Mình thấy cái ý tưởng này rất là thú vị luôn. Và cái màu của cái em này thì nó là một cái màu neon mà nhìn giống như là dạ quang lên luôn đó các bạn. Rất là đẹp nha, mình rất là thích cái màu này. Nãy giờ màu nào cũng thích hết trơn. Nhưng mà thực sự là cái concept của cái đợt restock này khá là thú vị luôn. Mình nghĩ là có rất nhiều bạn sẽ thích luôn. Em này thì mình cảm thấy là nó dẻo hơn cái em trước một chút xíu, nhưng mà nó vẫn rất là đặc luôn. Thực ra thì mình thích cái chất của em này hơn là em trước, vì nó rất là dẻo luôn nha các bạn. Và nói chuyện ngoài lề chút xíu thì mùa hè này mình có vẻ giống như là mình sẽ rất là siêng làm video, cho nên là các bạn muốn mình làm video chủ đề gì thì các bạn nhớ comment bên dưới cho mình biết nha. Mình sẽ tham khảo và làm cho các bạn xem. Và em cuối cùng của cái bưu phẩm này là một em Glossy Slime. Thì phía trên nó có một cái một ít kim tuyến. Nó bị đổ. Thì thực ra thì cái chất này mình phải nói thẳng thật lòng là mình không thích cho lắm, bởi vì nó cứ mềm mềm sao á.
nó không có phải là lỏng nha các bạn. Cái cảm giác khi mà mình mới vừa đụng vào thì mình tưởng là nó lỏng, nhưng mà nó không có lỏng. Cái kiểu nó mềm đây là nó lỏng, cái cảm giác lỏng đây là nó không phải do nước mà có thể là do lotion hay là kem cạo râu á. Mình nghĩ là kem cạo râu, cho nên là cái cảm giác mình không có thích chơi slime mà có kem cạo râu cho lắm, cho nên là thật sự là mình không thích cái chất này. Nhưng mà nó không phải là không không đã đâu, nó khá là mềm và rất là, nói chung là nó mềm cực kỳ luôn đó các bạn. Mà mình thì thích chơi những cái chất nó dày dày hơn, cho nên là ok, chỉ là ý kiến riêng thôi các bạn ơi. Và một điều mà khi mà mình đã quyết định mua cái bưu phẩm này là bởi vì cái tên của nó, mình cứ tưởng là đa số tất cả những cái slime trong cái restock này là nó có dạ quang, nhưng mà sự thật thì các bạn xem tới cuối clip nha. Và ta-da, nó không có dạ quang nha các bạn, cả ba slime luôn, cả ba mẫu slime không có dạ quang luôn, rất là tiếc, nhưng mà không sao. Và video của mình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Các bạn nhớ like, share và subscribe cho channel của mình nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại.